Sự thật kinh hoàng đang phá hủy gia đình bạn. Nhiều người nghĩ muốn tốt cho con cháu, nhưng do chưa biết đến những điều này, cùng với những thói quen nguy hiểm, vô tình gây hại cho con cháu mình, thậm chí là gián tiếp giết chết người thân của mình. Đây là các báo cáo khoa học và các kênh truyền thông nhà nước đã liên tục cảnh báo. Khói hương độc không kém gì khói thuốc lá, và những chất độc trong hương sau khi đốt có thể khiến bệnh nhân suy hô hấp mãn tính, thậm chí biến đổi tế bào, biến đổi gen. Nhà chú trước cũng làm, chú thấy nó hoang quá đó, là sợ nó gây ung thư, thấy người nó mệt nên mà không muốn dùng nữa, thôi không làm nữa, vì nó có hóa chất axit folic. Thuốc axit người ta nhuộm, người ta nhúng vào đây, người ta nhuộm cái thuốc vào đây, người ta cho thuốc vào đây, người ta nhúng xong người ta phơi khô. Nhiều người bán hàng cũng chẳng ngại ngần thừa nhận có hóa chất trong sản phẩm. Cái này là dùng hóa chất đúng không? Xử lý tăm. Thôi cứ dùng cái này này. Đẹp thì phải chấp nhận rồi. Có hương hóa chất, hương mùi nước hoa. Nhà mà có trẻ em thì không nên thắp, độc hại. Người lớn mình còn không ngửi được. Dù hầu hết các loại hương đều được ngâm tẩm trong các hóa chất độc hại. Chắc chắn vẫn có, đấy là đánh lừa người dân. Theo nghiên cứu của các tổ chức y tế, khói hương độc hại không kém khói thuốc lá. Khi đốt cháy, chất độc từ hóa chất trong hương sẽ tác động đến đường hô hấp, dẫn đến viêm hô hấp mãn tính, phá hủy các tổ chức cơ thể, dẫn đến biến đổi tế bào, biến đổi gen. Khi là tế bào ác tính, chúng sẽ biến thành tế bào ung thư. Kết quả cho thấy các hóa chất như axit phosphoric, lưu huỳnh, kali nitrat đều được phát hiện có chứa trong bột hương và tăm hương. Với 3 nén hương đốt cháy trong thời gian 40 phút, kết quả xét nghiệm cho thấy khói hương khi cháy sẽ sinh ra nhiều loại khí độc như SO2, CO, NO2, cá biệt, khí formaldehyde rất độc hại có trong khói hương cao hơn mức không khí an toàn cho phép lên tới 125 lần. Formaldehyde chẳng hạn có thể ảnh hưởng đến đường hô hấp. Đầu tiên là ảnh hưởng đến hệ hô hấp. Điều này là do khói nhang. Nhang được chứng minh là độc hại tới phổi hơn khói thuốc lá. Khói hương cũng đi sâu vào các đường thở vì các hạt trong nó nhỏ hơn khói thuốc lá. Thứ hai là có thể gây ung thư phổi. Nhiều chất ô nhiễm không khí được tạo ra khi đốt nhang là chất gây ung thư. Những chất ô nhiễm này có xu hướng gây kích thích trong phổi và cũng ảnh hưởng lớn đến sức khỏe nói chung. Nghiên cứu cho thấy rằng tiếp xúc nhiều với chúng trong thời gian dài tăng nguy cơ ung thư phổi. Một tác hại của khói nhang mà rất nhiều người gặp phải là bị nhức đầu. Theo một giáo sư y khoa tại trung tâm nghiên cứu cho biết, ngay cả khi tiếp xúc với nồng độ CO thấp, bạn cũng có thể gặp phải tình trạng đau đầu, buồn nôn, chóng mặt. Nếu đóng kín cửa, lượng khí này sẽ mãi luẩn quẩn trong phòng và khiến bạn gặp nhiều vấn đề về sức khỏe, ho và hắt xì hơi. Kết quả của nhiều nghiên cứu cũng đã cho thấy những tác hại của nhang thơm đối với sức khỏe con người. Khói nhang có thể gây sưng các tế bào phổi, hen suyễn như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. Tiếp theo là có thể gây dị ứng da và mắt. Thường xuyên sử dụng nhang thơm có thể gây dị ứng ở mắt, đặc biệt là với trẻ em và người cao tuổi. Bên cạnh đó, có thể mắc các triệu chứng dị ứng da. Tiếp theo là có thể làm tăng nguy cơ tim mạch, tăng nguy cơ mắc các bệnh về tim nguy hiểm đến tính mạng lên đến 10 đến 12%, có thể gây tổn thương tim đến mức không thể điều trị. Thường xuyên tiếp xúc với khói nhang đem đến nhiều tác hại, đặc biệt là với trẻ nhỏ. Trẻ em có thể bị bạch cầu, đột biến gen, các vấn đề về thần kinh. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng việc đốt hương trong nhà làm gây tổn hại thần kinh trung ương, mất trí nhớ và khả năng học tập kém. Bay lên thì nó thấm sâu vào các cái sản phẩm. Nếu mà chúng ta hít vào, tác động của nó rất là mạnh và có thể gây tử vong. Hơn nữa, theo các nghiên cứu khoa học, khói hương ám vào đồ cúng rất độc hại, đặc biệt là tàn hương rơi vào đồ cúng. Các chuyên gia cho biết giống như khói thuốc lá, khói than, khói hương, nhang có chứa các hoạt chất độc hại như benzen, toluen, xylen. Như vậy, ông bà cho con cháu ăn đồ cúng thì rất độc bởi vì đồ cúng đã bị nhiễm độc tàn nhang, hương cuốn và khói hương. Đây là một trong những nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ ung thư ở trẻ nhỏ tăng cao những năm gần đây. Tỷ lệ ung thư ở trẻ em ngày càng gia tăng nghiêm trọng. Không những thế, đồ cúng thường có nhiều ruồi bâu vào làm cho bẩn thỉu. Quá trình thắp hương kéo dài làm cho khói hương ám vào đồ cúng và ruồi bâu vào làm cho đồ cúng càng trở nên bẩn và ô uế. Bản thân loài ruồi có chứa ít nhất 200 loại vi khuẩn có hại, với số lượng thậm chí là gấp 10 lần loài gián. Lượng vi khuẩn này xuất phát từ những thứ ruồi thường bâu vào, bao gồm rác, thực phẩm ôi thiêu hôi thối và phân động vật. Trên các chi của ruồi có hàng ngàn sợi lông siêu nhỏ. Điều này dẫn đến chuyện chỉ cần một thoáng tiếp xúc, gần như toàn bộ số vi khuẩn trên đã lây lan sang đồ ăn của bạn. Theo như nghiên cứu từ Đại học Công nghệ Nanyang chỉ ra rằng, mỗi bước đi của ruồi sẽ để lại đằng sau cả một ổ vi khuẩn. Ruồi chỉ cần vài giây tiếp xúc với thực phẩm là đủ để số vi khuẩn đến từ những thứ kinh khủng nhất trên đời chuyển sang món đồ bạn chuẩn bị ăn. Ron Harrison, nhà côn trùng học tại Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Orkin cho biết. Hơn nữa, các chư tăng ni cũng không ăn đồ cúng.
Mình cúng á, không có nên ăn. Trang Phật giáo.org có bài báo như sau. Thắc mắc về việc cúng thí thực cô hồn, có 4 lý do vì sao phần thức ăn cúng tế cho hương linh, quỷ thần thì người xuất gia không nên ăn. Thứ nhất, trong bài Kinh Ưng Bộ 1, có một vị Bà La Môn đã hỏi Đức Phật nên cho ai những vật cúng còn lại này, tức những vật đã cúng tế quỷ thần. Đức Phật đã dạy, này Bà La Môn, hãy quăng vật cúng còn lại này tại chỗ không có cỏ xanh hay nhấn chìm xuống nước, nơi không có loài hữu tình. Vật phẩm đã dâng cúng quỷ thần, hương linh không phải là thực phẩm thanh tịnh theo thường pháp dành cho người xuất gia. Thứ hai, đồ ăn cúng để một thời gian đã nguội lạnh, ruồi nhặng, vi khuẩn. Người xuất gia không dùng thức ăn đó vì thường sẽ liên quan đến vấn đề vệ sinh, ăn vào có thể sẽ bệnh. Thứ tư, đó là trong thức ăn sau khi đã dâng cúng các vị hương linh thì phần tinh túy trong thức ăn đó như không còn, chỉ còn lại phần xác thôi. Cho nên, nếu mình ăn thức ăn đó thường sẽ không tốt. Không ai cúng cho người sống mà chỉ cúng cho người chết. Người chết thì được gọi là cô hồn, là hồn ma hay ma quỷ. Nên đồ ăn để cúng tế cho người chết nghĩa là các vong linh ma quỷ đã ăn. Nếu ăn đồ ăn đó thì sẽ làm tổn hại cho người sống, ảnh hưởng rất xấu đến sức khỏe và tinh thần của người đang sống. Giống như đồ ăn đã mời người khác ăn rồi, đồ thừa mà đi mời người khác ăn thì làm tổn phước chính mình và người khác. Vậy thì gia đình mình đám giỗ là cúng cái gì? Gia đình quý vị đám giỗ cũng là cúng cô hồn chứ cúng cái gì? Hiểu không? Ông bà đã mất rồi thì là cô hồn chứ gì? Vậy thì cái việc mà chết xong rồi gọi là cái gì? Cô hồn hoặc là ma hoặc là quỷ. Thêm vào đó, đồ cúng bị nhiễm khói hương, tàn hương rất độc hại nên các chư tăng ni không ăn đồ cúng. Ngày nay đó quý vị thờ không có bát hương càng tốt. Vì nói thật ra đó, hương bây giờ làm bằng hóa chất, rất nhiều độc tố. Thì cái độc tố đó đã ảnh hưởng đến gan nè, phổi nè, ảnh hưởng đến tim nè, ảnh hưởng đến não và ảnh hưởng đến cái chất lượng không khí là rất là nguy hại. Nên quý vị nên mạnh dạn bỏ luôn cái tập tục đốt hương. Vì đốt hương đó, nó không có trong văn hóa Phật giáo ở Ấn Độ, nên ảnh hưởng chính yếu là từ Trung Hoa thôi. Vì người Trung Hoa họ tin rằng đó là hương đó, nó tạo ra khói nó bay lên trời, cho nên đó là thông qua cái khói bay ta mới gửi gắm cái lòng thành của mình đó, theo hương, để đó là tập tục văn hóa của Trung Quốc. Do đó các Phật tử đi chùa đó mà không thắp hương càng tốt. Chùa nào người ta đi chùa ta cũng thắp hương ngọt hết, vô trong chùa không còn được bình an nữa, toàn là độc tố hóa chất không. Cho nên đó là bỏ luôn cái tập tục đốt hương càng tốt. Dù khoa học đã chứng minh và truyền thông nhà nước đưa tin rất nhiều, cùng với thực tế sức khỏe người thân yếu đi, tại sao nhiều người thấy nguy hiểm nhưng lại khó thay đổi? Nhiều người cho rằng đây là truyền thống tổ tiên. Xin nhắc lại với các quý vị, đây là truyền thống của người Trung Quốc, không phải truyền thống tổ tiên người Việt Nam. Nên quý vị nên mạnh dạn bỏ luôn cái tập tục đốt hương. Vì đốt hương đó, nó không có trong văn hóa Phật giáo ở Ấn Độ, nên ảnh hưởng chính yếu là từ Trung Hoa thôi. Vì người Trung Hoa họ tin rằng đó là hương đó, nó tạo ra khói nó bay lên trời, cho nên đó là thông qua cái khói bay ta mới gửi gắm cái lòng thành của mình đó, theo hương, để đó là tập tục văn hóa của Trung Quốc. Trên báo điện tử Phú Thọ đã có bài như sau. Tại khu vực đền Hùng dưới thời Hùng Vương đã có những tín ngưỡng thờ thần tự nhiên, thờ trời. Còn trên báo điện tử Hòa Bình đã viết như sau. Tương truyền, thời Hùng Vương, đỉnh núi Nghĩa Lĩnh là nơi vua Hùng thường lên tế trời đất. Hơn nữa, thời trước ông bà ta khó khăn, không có đủ ăn nên không có tập tục thắp hương này. Có người lấy lý do cho việc thắp hương rằng cả làng cũng làm, mình không làm thì người ta dị nghị. Xin hỏi quý vị như sau, mình đã biết cái gì đúng, cái gì sai, sức khỏe và bình an của người thân mình thì ai là người phải chịu trách nhiệm? Các nhà khoa học, thậm chí những người hiểu sâu về tôn giáo đã nói không nên đốt hương. Nhiều người tìm nhang sạch để thắp hương, nhưng thực tế là bất cứ thứ gì đốt ra khói đều có độc tố. Các loại hương đều được ngâm tẩm trong các hóa chất độc hại. Chắc chắn vẫn có, đấy là đánh lừa người dân. Hơn nữa, xã hội ngày nay tình yêu thương đi xuống, người thân còn sống thì không quan tâm lo lắng mà chỉ quan tâm lễ nghĩa cho người chết. Nhưng ngày nay, tình yêu thương của mẹ đang dần biến mất và bị thay thế bởi chủ nghĩa vật chất. Ngày nay, chúng ta thật dễ dàng nghe được tin tức rằng anh em tranh giành tài sản, xô xát, đánh giết lẫn nhau chỉ vì một chút lợi ích. Bố mẹ bị con cái bỏ rơi, không nuôi dưỡng. Con cái đuổi cha mẹ ra khỏi nhà. Người trẻ tự kỷ, trầm cảm, ghen tuông, yêu đương mù quáng dẫn đến giết người. Tỷ lệ ly hôn ngày càng tăng cao. Cuộc sống thì ai ai cũng luôn lo lắng, bất an hơn là niềm vui và hạnh phúc. Ngày nay xã hội đã phát triển.
Mọi người thường nói phú quý sinh lễ nghĩa, nhưng chỉ phát triển lễ nghĩa với người đã chết, còn người đang sống thì không quan tâm, thậm chí mong họ sớm ra đi. Có câu thuốc đắng giã tật, sự thật mất lòng, nên các quý vị yêu gia đình của mình thì cho họ biết thôi. Chúc gia đình các quý vị luôn được bình an và hạnh phúc.